Ok ha. Thì có thể nhiều bạn nhìn vô cái video này sẽ nghĩ đây là cái tính năng mà Generative Fill của Photoshop mới ra mắt đó ha. Nhưng mà không phải. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn một cái tool làm được tương tự như vậy mà miễn phí luôn ha. Rồi, ok, bắt đầu video đi. Rồi, thì mình có cái hình Superman siêu nhân đây ha. Bên đây mình sẽ dùng cái hình này để mà demo cái việc mà mở rộng khung hình cho cái này. Đó, rồi, ok, bắt đầu. Đầu tiên là bạn vào cái website là clipprop.co. Đó, rồi. Ở trên cái góc này nè, cái công cụ tool nè, bạn bấm vô, bạn chọn là uncrop. Cái website này có nhiều tính năng hay lắm các bạn, nhưng mà bữa nay mình sẽ giới thiệu các bạn uncrop này ra để mà mở rộng khung hình. Rồi, bạn lấy cái hình siêu nhân á, bạn cầm bạn kéo vô đây được. Đó, kéo thẳng ở đây. Rồi, bắt đầu xử lý nha. Thì tài khoản miễn phí á, nó cho bạn xử lý mở rộng cái khung hình tối đa là độ phân giải 1024 này ha. Ngang dọc 1024 hết ha. Nên bạn có thể kéo cái này lên nè. Đó, kéo cái này xuống nè. Nhưng mà kéo qua trái qua phải hết được rồi. Tại vì cái này nó đạt cái tối đa là 1024 rồi ha. Bạn muốn mở rộng khung hình qua 4 bên luôn thì bạn phải thu nhỏ tấm hình này lại xíu. Thu nhỏ lại. Đó, cho nó vô giữa đây. Rồi, ví dụ như là cỡ này ha. Ok, kích thước này đi. Rồi, bạn thấy ok là bạn bấm next. Đó, và bạn đợi nó xử lý ha. Cái tính năng này giống như là cái tính năng mà Generative Fill của Photoshop mới ra gần đây á ha. Mà cái Photoshop thì nó phải trả phí các bạn. Còn cái này là hoàn toàn miễn phí. Đó, đây, nó tạo ra 4 cái hình cho bạn. Đó, nhìn thấy cũng ổn chứ. Rồi, ví dụ như là tấm hình nào mà bạn chưa 4 tấm này bạn đều chưa ý á thì bạn bấm vô mũi tên nữa. Bấm thêm lần nữa ha. Rồi, nó sẽ tạo lại 4 cái hình khác cho bạn đến khi nào mà bạn ưng ý thì thôi ha. Một tài khoản miễn phí á, nó cho bạn xử lý 10 cái hình. Còn ví dụ như là bạn dùng hết 10 lượt đó thì bạn có thể là tạo tài khoản mới để mà bạn làm. Rồi, ví dụ mình ưng ý hình này đây đi. Bạn ưng ý hình nào á thì bạn bấm like cho nó ha, để mà cái AI nó học được, để mà lần sau á càng ngày nó càng vẽ đẹp hơn. Đó, ví dụ mình like cho nó này đi. Rồi, ok. Rồi, bạn thích cái này thì bạn download về thôi. Có cái nút download nè ha. Download về. Rồi, bạn bật lên thử nè. Đó, cái này là mình đang xem ở dưới máy của mình ha. Nó không có bị chèn watermark gì hết. Hoàn toàn miễn phí nha các bạn. Đó. Rồi, mình sẽ chỉ với các bạn thêm một vài cái tool của cái website này nữa rất là hay các bạn. Bạn bấm vô cái dấu 3 chấm ở đây bên góc này. Rồi, nó có những cái ví dụ là remove background, tức là nó sẽ xóa phông nền. Còn clean up imperfection, tức là ví dụ có những cái vật nào mà dư thừa á, nó sẽ xóa đi. Relight là điều chỉnh lại ánh sáng. Enhance upscale, tức là nó sẽ phóng to cái hình của bạn. Ví dụ cái hình này độ phân giải chỉ có 1024 đi, bạn upscale nó lên, nó sẽ được 2048. Đó. Rồi, reimagine mình đọc không đúng lắm nhưng mà đọc lại đi. Rồi, tức là nó sẽ vẽ lại dựa vào cái hình mà bạn cho sẵn. Rồi, mình sẽ thử một vài cái đây. Ví dụ như relight đi. Relight là gì? Đây. Relight tức là nó sẽ chỉnh lại ánh sáng. Đó. Rồi, ở đây nó có 3 cái đèn này. Đèn green xanh lá, đèn blue xanh dương và đèn red là màu đỏ. Mình di chuyển mấy cái đèn này. Coi thử nha. Đó, thấy không? Mình di chuyển cái đèn nè. Cái ánh sáng khuôn mặt bạn thấy không? Nó đã thay đổi nè. Đó, rất là hay các bạn. Đó, ví dụ vậy. Ví dụ bạn không thích cái đèn này gì, không thích đèn green, bỏ cái đèn green đi, bỏ đèn red luôn. Đó, còn đèn này thôi. Hoặc là bạn bỏ đèn này luôn, bạn cho một cái đèn này màu trắng, bạn đưa lên đây. Đó, thấy không? Điều chỉnh lại ánh sáng rất là hay các bạn. Đó. Rồi, ví dụ bạn hài lòng thì tải về thôi Đó. Ngoài ra thì cái website này nè có những cái tool khác rất là hay. Đó, bạn có thể tự khám phá Còn video này mình chỉ giới thiệu trong cái mà khuôn khổ là cái tool mới ra mắt của nó nè, uncrop, để mà bạn có thể mở rộng cái khung hình trải nghiệm cái tính năng mà giống như là cái tính năng Generative Fill của Photoshop Và cái này thì hoàn toàn miễn phí. Rồi, ok. Nếu mà bạn thấy video này có ích nhớ cho mình một like và bấm subscribe ủng hộ Chân Đất Channel để mà khi mà mình ra video mới thì bạn sẽ nhận được thông báo. Rồi, cảm ơn các bạn. Bye bye and good luck.